chào tất cả quý vị và các bạn đã đến với kênh Món Ngon Tại Nhà. Và hôm nay mình tiếp tục chia sẻ những cái món ngon mỗi ngày quý vị, đặc biệt là những cái món chay ngon. Hôm nay mình chia sẻ một cái món chay từ tàu hũ nha. Món này có tên là tàu hũ kho gừng, với những cái công thức quen thuộc thôi quý vị, mà chúng ta thêm một số cái nguyên liệu cho nó lạ miệng và nó thơm ngon nha. Thì để kho được cái tàu hũ kho gừng, quý vị xem nè, cái miếng tàu hũ của mình á, nó dai á quý vị, nó mềm mà nó dai, nó không bị bở. Cái nước thì rất là vừa ăn, mang đậm đà cái hương gừng cũng như là hương xả. Thì cái món này á, quý vị có thể dùng để giải cảm cũng được nữa quý vị nè. Bữa nay mình kết hợp với gừng á, tạo thành một món ăn rất là hấp dẫn. Thì thực hiện cái món này như thế nào thì mời tất cả quý vị các bạn cùng vào bếp thực hiện cùng Món Ngon Tại Nhà nhé. Trước tiên thì mình xin phép được giới thiệu về cái phần nguyên liệu chút xíu nha quý vị. Nguyên liệu rất là dễ tìm, đó là quý vị chuẩn bị cho mình đó là 4 miếng tàu hũ. Thì tùy quý vị thích thôi, thích tàu hũ trắng hoặc là tàu hũ người ta chiên rồi cũng được, là tàu hũ vàng quý vị. Mình thì mình thích tàu hũ trắng nên mình chuẩn bị 4 miếng tàu hũ trắng. Bên cạnh đó thì quý vị chuẩn bị cho mình đó khoảng 50g rừng, một trái ớt, 2 tép tỏi, cũng như là khoảng 2 muỗng xả, 2 muỗng cà phê xả quý vị. Rồi bây giờ là những cái nguyên liệu này á, thì mình sẽ kết hợp với những cái gia vị nữa. Gia vị thì cơ bản thôi, mình sử dụng đường nè, đường cắt trắng nha quý vị. Bên cạnh đó thì quý vị cũng sử dụng cho mình đó là hạt niêm chai từ nấm. Có thể quý vị thay thế bằng bột ngọt cũng được nha quý vị. Rồi quý vị cũng chuẩn bị cho mình đó là tương ớt. Tương ớt tùy quý vị thôi, loại cay hay ít hay cay nhiều thì tùy quý vị nha. Mình để kho nữa thì mình cũng chuẩn bị nước mắm và dầu ăn luôn nha quý vị. Rồi bây giờ mình đã đầy đủ những cái nguyên liệu rồi, chúng ta sẽ tiến hành sơ chế những cái nguyên liệu mình trước nha. Về cái phần tỏi, ớt hay là gừng trước đi. Nói chung là gừng nè, quý vị chọn gừng non thì mình kho ngon hơn nha. Đó, mua về gừng á thì quý vị cạo sơ sơ cái vỏ nó thôi, đừng có gọt mất đi cái chất của miếng gừng mình cạo vỏ nhẹ nhẹ vậy đó quý vị. Rồi chúng ta cắt ra, chúng ta cắt thành nhiều miếng nha. Gừng cái này mình mua hơi già chút xíu nè quý vị. Quý vị lựa gừng non thì nó sẽ ngon hơn nha. Có nào mình xài nấy luôn cho nó tiện, tại mình làm tại nhà mà. Đó, quý vị cũng cắt ra thành những cái miếng nhỏ nhỏ gì nè. Đó, có thể quý vị đập dập cũng được, đập dập ra nó cũng rất là thơm. Đó, mình cắt ra thành những cái miếng nhỏ nhỏ gì thôi, để kế bên đi. Tiếp tục là quý vị cũng xắt ớt luôn. Ớt thì tùy quý vị chọn thôi, mình thì chọn trái ớt này nó cay vừa nè. Quý vị thích ớt cay nhiều thì chúng ta có thể chọn những trái ớt hiểm á. Còn ớt mà ăn không cay á, chọn ớt Đà Lạt. Mà chúng ta cũng băm luôn nha quý vị. Đó, chúng ta băm ra nhỏ luôn thì chúng ta khử á, nó sẽ ngon hơn nha. Ớt thì ăn nó có vị cay nồng á, cũng giúp giải cảm nữa. Rồi tiếp theo là tỏi. Tỏi cũng như thường ngày thôi, mình cũng đập nó dập dập rồi mình cũng băm ra luôn. Tỏi mà chúng ta đập dập băm ra thì cái tinh dầu tỏi nó sẽ ra được nhiều hơn. Đó, chúng ta khử nó sẽ thơm hơn nha quý vị, mình giữ được cái mùi tỏi. Và chúng ta cũng băm nhuyễn ra luôn nha quý vị. Tỏi thì chúng ta băm nhuyễn ra cùng với ớt luôn. Một chút xíu thì mình sử dụng tỏi với ớt này chung nè, nên quý vị băm tỏi với ớt ra thiệt nhuyễn những cái cỡ bằng nhau luôn. Rồi giờ chúng ta để những cái phần nguyên liệu này sang một bên đi. Tỏi, ớt với rừng nè, nó sẽ giúp cho các bạn giải cảm á. Nên món này chúng ta có thể ăn giải cảm cũng được, nếu chúng ta ăn nóng á quý vị. Rồi tiếp theo á, thì chúng ta sẽ xắt tàu hũ ra. Tàu hũ tùy quý vị thôi, quý vị có thể xắt miếng nhỏ cũng được, mình thì xắt miếng bự bự dài dài xíu đi, ăn nó sẽ dai ngon đó quý vị. Ăn nó sẽ ở ngoài á, nó sẽ dai mà ở trong nó mềm nha. Đó, miếng tàu hũ mình mua mà người ta làm nguyên chất á, nên nó rất là mềm. Nếu các bạn xử lý không kỹ á, thì nó sẽ dễ bị vỡ lắm. Đó, thì các bạn hãy cắt theo cái ý thích của mình thì cắt nó dài dài. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bước đầu tiên á, để làm cái miếng tàu hũ này nó ngon á, thì các bạn hãy chiên sơ qua nha. Nếu các bạn nào mà mua tàu hũ vàng mà người ta chiên rồi á, thì các bạn có thể khỏi chiên. Lúc mà chiên á, chúng ta cho vào nhiều chút xíu thôi quý vị.
đó, đó có lượng dầu nhiều nhiều chút xíu. Rồi các bạn đợi cho dầu nó nóng lên, đợi cho nóng lên chút xíu nha các bạn. Đó, rồi chúng ta sẽ cho tàu hũ này vào. Đó, tàu hũ mình chiên ở nhà thì mình đảm bảo hơn nha các bạn. Tàu hũ vàng người ta chiên ở ngoài á, người ta chiên rất là nhiều miếng. Đó thì mình thích là mình mua tàu hũ trắng về để mình tự chiên thôi, nó sẽ ngon hơn nữa. Nếu các bạn thấy mà nó văng quá thì các bạn cho một xíu muối vô. Đó, đặc biệt là tàu hũ này các bạn phải để khô nha, khô rồi các bạn hả chiên. Tại vì khi mà còn ướt á, mình để vô dầu nó rất là dễ văng dầu rất là nhiều. Thì các bạn để khô nè, nếu mà các bạn lỡ mà chiên nó hơi ướt ướt á, có là nó xen nước ở trong á, các bạn để chút xíu muối vô. Và lúc nó chiên á thì chúng ta cũng đảo đều luôn. Nè các bạn xem nè, cái miếng tàu hũ mình mua về tự chiên á, cái miếng tàu hũ nó vàng nó rất là ngon. Mình cũng chiên vừa thôi các bạn, cũng không cần nó giòn vàng giòn lắm, chiên vừa vàng hai mặt của miếng tàu hũ là được. Nó sẽ giúp cái miếng tàu hũ chúng ta khi mà kho nó sẽ dai, và bên trong nó lại còn giữ được cái độ mềm của cái miếng tàu hũ, chúng ta ăn rất là ngon. Nó hơi dai dai quý vị, nó không bị bở. Nếu mà các bạn mua về mà các bạn kho liền thì cái miếng tàu hũ của mình nó bở, ăn không có ngon. Đó, bây giờ chúng ta đem ra ngoài đi ha. Bây giờ chúng ta đã chiên sơ hết rồi. Đó. Rồi sau đó các bạn dùng cái chảo khác nha. Đó thì mình cũng để cho một miếng dầu vào khoảng 3 muỗng dầu đi. Đây mình muốn tàu hũ mình nó kho nó có cái vị hơi béo béo chút xíu nên mình để dầu nhiều. Sau đó các bạn cho tỏi ớt vào, tỏi ớt băm của mình á, bạn cho vào và các bạn cũng đảo đều luôn để cho nó, chúng ta sấy tỏi này nè, tỏi ớt này nè, các bạn đợi cho nó vàng lên nha. Đó, giờ nó bờ vàng, nó bốc lên nó rất là thơm. Đó, thì các bạn cứ để cho nó vàng lên, dùng đũa chúng ta đảo khòi. Bây giờ chúng ta sẽ cho gừng vào, các bạn cho một ít thôi nha, cho gừng vào trước và cho một ít thôi, cho khoảng 1/3 thôi các bạn, 1/3 cái phần gừng của chúng ta sắc mới nãy á, chúng ta vào chúng ta sấy luôn cho nó thơm. Các bạn cứ dùng đũa đảo đều cho nó, phần tỏi ớt của mình nó sẽ vàng lên, nó thơm, kết hợp với gừng nữa. Đó, thì các bạn thấy gì nè, nó hơi vàng chút xíu là ok. Đó, mình làm tại nhà, mình làm từ bước từ từ thôi các bạn, không cần gấp lắm. Rồi sau đó các bạn cũng tắt bếp đi, mình sẽ cho nước mắm vào. Thì mình cho một giá nhỏ nước mắm nha các bạn, cái liều lượng là một giá nhỏ nước mắm. Tiếp theo là các bạn cho nước vào, cứ một giá nước mắm thì mình trước tiên mình sẽ cho 3 giá nước nha quý vị. Đó, nếu mà quý vị để lửa lúc này thì nó rất là dễ sôi, nó trào ra, nó sẽ nguy hiểm cho mình. Đó, mình để 3 giá nước vô rồi tiếp tục bắt lửa lên cho nó sôi lên các bạn. Lúc này nó sôi lên rồi nè, mình đợi cho nó sôi lên. Rồi tiếp theo là các bạn cho đường vào, khoảng một giá đường lưng, nha các bạn. Chúng ta cũng đảo đều luôn. Đó, bây giờ nó bốc cái mùi lên rất là hấp dẫn nha, cái mùi nước mắm chai của mình á. Nếu các bạn không có sử dụng nước mắm chai thì các bạn sử dụng nước tương cũng được. Rồi tiếp theo các bạn cũng cho tương ớt vào luôn. Tương ớt của mình xài cái loại này là nó không cay hung các bạn, nó cay vừa thôi. Đó, tại vì mới nãy mình đã có sử dụng ớt cay rồi nên mình sử dụng loại tương ớt này nó không cay hung. Bây giờ thị trường rất là nhiều loại tương ớt, các bạn có thể chọn tùy ý, các bạn có thể phù hợp với cái khẩu vị của gia đình mình nha các bạn. Đó, thì giờ các bạn cũng tiếp tục để cho nó sôi lên nha. Đó, rồi chúng ta sẽ cho sả vào nè. Đó, sả thì mình không khử trước tại vì mình muốn giữ được hương vị sả các bạn. Đó, cái mùi sả ớt nè, nó sẽ giúp cho mình giải cảm luôn á. Hôm nay mình sử dụng khá nhiều nguyên liệu để giúp giải cảm. Rồi tiếp theo thì chúng ta sẽ cho cái phần tàu hũ mình mới chiên vào. Mình sử dụng 4 miếng tàu hũ trắng là vừa cái nồi luôn các bạn. Cái nồi của mình nó cũng nhỏ thôi, cái chảo này nè nó cũng nhỏ thôi, mình để vào là nó vừa đủ luôn. Thì các bạn lúc này các bạn để lửa nhỏ nhỏ lại xíu cho nó sôi ghiu quá các bạn, để cho cái miếng tàu hũ mình nó thấm hết cái phần gia vị, cho nó sôi từ từ nhẹ nhẹ thôi các bạn. Đừng có để lửa lớn quá, nó sẽ mau cạn cái phần nước mà
cái phần gia vị của mình nó sẽ không có thấm được vào cái miếng tàu hũ thì nó sẽ không có ngon lắm. Các bạn để lửa nhỏ thôi cho nó sôi từ từ nhẹ nhẹ đó, rồi chúng ta chịu khó chúng ta đảo mấy cái miếng tàu hũ này nè cho nó đều hết, đặng cho những cái phần mà các bạn thấy nè, những cái miếng tàu hũ á, chúng ta đảo đều gì đó mà lửa riu riu nè, nó sẽ rút hết cái phần gia vị vào cái miếng tàu hũ mình nữa, nó rất là vừa ăn. Các bạn thấy nè, tàu hũ mình chiên sơ qua nè, nó rất là dai nha. Mới nãy cái miếng tàu hũ trắng của mình rất là bở, tại vì làm nguyên chất á, người ta không có pha bột vô á, nên cái miếng tàu hũ nó hơi bở, nhưng mà nó ngon lắm quý vị, ăn rất là ngon, hoàn toàn bằng đậu nành, ăn rất là ngon. Chứ các bạn làm tại nhà luôn thì ăn còn ngon hơn nữa, tuyệt vời luôn. Rồi cứ thế các bạn để lửa cho nó rút khoảng 5 phút nha, đó, cho nó rút cái phần nước của mình hết, rút bớt các bạn, rồi cũng như là nó thấm vào cái phần tàu hũ của mình á. Đó, lúc này bạn ăn tàu hũ rất là vừa ăn, nó có cái mùi hương thơm của sả nè, gừng nè, đó là các bạn rút vô là rất là ngon rồi. Thì các bạn cứ để lửa nha, để lửa nhỏ nhỏ thôi nha. Cái miếng tàu hũ mình bây giờ các bạn dòm nè, nó vàng rất là ngon. Đó, sau khi mà nó rút chút xíu rồi các bạn, thì chúng ta sẽ thêm phần nước vào. Tại vì mình kho mà mình để nước nhiều chút xíu, các bạn cho mình thêm 3 giá nước nữa vô nha. Đó, thì các bạn cứ để lửa riu riu nữa, tiếp tục là để lửa riu riu nha. Các bạn cũng chú ý cho mình, bây giờ chúng ta sẽ cho hạt nêm vào. Hạt nêm này là hạt nêm chai nha các bạn, hạt nêm chai từng nắm á, các bạn cho vào khoảng 1 muỗng nha. Nếu các bạn không dùng hạt nêm thì các bạn có thể sử dụng bột ngọt cũng được, thì 1 muỗng bột ngọt nha. Nó thì sau khi mà các bạn để vô rồi á, chúng ta cũng bỏ phần gừng vô luôn. Bây giờ chúng ta sẽ bỏ gừng vô, cái phần 2/3 gừng còn lại chúng ta sẽ bỏ vô sau. Tại vì chúng ta để sau nha, chúng ta kho những cái gừng nguyên chất này nè, chúng ta ăn á, nó sẽ giữ được cái độ cay nhẹ nhẹ của gừng á, ăn chung với tàu hũ dai dai nè, rất là ngon hết các bạn. Rồi sau lúc này á, các bạn cũng nêm cái gia vị lại nha. Nếu các bạn thấy vừa ăn á, đối với mình thì bây giờ là nó đã vừa ăn rồi. Các bạn nêm lại, nếu thấy chưa đủ độ mặn á, hay là chưa đủ cái độ ngọt ngọt hay gì đó, thì các bạn có thể cho thêm miếng nước mắm hoặc thêm đường vào. Đối với mình, như gia đình mình như vậy là vừa ăn rồi. Tại vì mình nấu ăn tại nhà mà, mình có nêm phù hợp nhất với gia đình mình. Đó, không có công thức nào mà chuẩn cho mỗi gia đình hết các bạn, nên các bạn phải nêm lại thôi. Đó, nếu các bạn thấy muốn cho nó mặn chút xíu á, chúng ta sẽ cho thêm miếng nước mắm chai vào. Nếu mà cho nó gia đình bạn thích ngọt ngọt giống như người miền Tây mình á, thì các bạn cho thêm miếng đường vào. Đó. Rồi các bạn muốn cân bằng nữa thì các bạn cứ cho xíu hạt nêm cay. Đó. Ớt mà cảm thấy mà chưa cay đã thì các bạn có thể xắt thêm ớt cho vào nữa các bạn. Rồi cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh Món Ngon Tại Nhà. Nếu thích hãy nhớ ấn đăng ký kênh mình để nhận video mới nhất từ kênh Món Ngon Tại Nhà. Xin chào và tạm biệt tất cả quý vị các bạn.